Quý vị và các bạn đang theo dõi trên kênh Tin Tức Mới và sau đây xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng điểm qua các phần tin mới nhất trong ngày nhé. Mạnh Quỳnh khóc nức trong lúc biểu diễn vì nhớ cố ca sĩ Phi Nhung, nói một câu đầy đau xót. Được biết đến là đôi bạn thân tri kỷ, Mạnh Quỳnh vẫn luôn đau xót mỗi khi nhớ về cố ca sĩ Phi Nhung. Sự ra đi của cố ca sĩ Phi Nhung luôn khiến Mạnh Quỳnh ám ảnh và thương xót. Cô là người bạn thân thiết và đã giúp đỡ nam ca sĩ rất nhiều trong cuộc sống cũng như nơi sự nghiệp. Cả hai được ví von như đôi bạn tình trên sân khấu âm nhạc. Sáng ngày 24 tháng 10, Mạnh Quỳnh đã có buổi biểu diễn tại Mỹ. Qua đoạn clip của khán giả, có thể thấy anh phục vụ bà con nhiều ca khúc như Cát Bụi Tình Đời, Khóc Thầm, Mất Nhau Rồi. Đáng chú ý, trong buổi biểu diễn, Mạnh Quỳnh đã có những giây phút xúc động khi nhớ về người tri kỷ. Nam ca sĩ đã không thể kìm được nước mắt và phải quay mặt vài giây trong sân khấu cánh gà. Anh nhờ thành viên trong ban nhạc tạm dừng lại để hát lại từ đầu cho trọn vẹn ca khúc. Anh nhờ thành viên trong ban nhạc tạm dừng lại để hát lại từ đầu cho trọn vẹn ca khúc. Sau khi kết thúc, nam ca sĩ mới thổ lộ. Mạnh Quỳnh đi hát rất nhiều nơi, nhưng hôm nay hát có một mình Hà. Câu nói của Mạnh Quỳnh như nói lên nỗi niềm của anh khi vẫn chưa thể quên được sự ra đi của cố ca sĩ Phi Nhung. Nhiều khán giả tại chương trình cũng không giấu nổi nước mắt. Người trong ban nhạc phải đến động viên an ủi Mạnh Quỳnh. Dưới phần bình luận của video, nhiều người hâm mộ bày tỏ sự đồng cảm với nỗi buồn chưa thể nguôi ngoai của Mạnh Quỳnh. Có người cho rằng anh khóc vì nhớ đến người bạn, người đồng nghiệp đã gắn bó suốt hơn 20 năm và cảm thấy chạnh lòng khi nghe Mạnh Quỳnh than chỉ còn mỗi một mình trên sân khấu. Nhìn thấy anh Quỳnh hát mà không kìm được nước mắt, dẫu Phi Nhung không phải là ruột thịt nhưng cô có ý nghĩa rất lớn trong cuộc đời lẫn sự nghiệp của anh. Anh Mạnh Quỳnh chắc phải mất một thời gian dài lắm mới đứng hát một mình được. Lên sân khấu chắc vẫn cứ nhớ hình bóng của Phi Nhung, thương hai người. Bao nhiêu khán giả phải lặng người theo khi nhìn thấy hình ảnh này, thương đến nghẹn lòng, mong anh sớm bình yên để chị Nhung an lòng. Thương chủ quả, khóc đến hát không nên lời, bài hát cứ như dành cho cô Phi Nhung vậy, cố gắng lên chủ ơi. Biết là buồn nhưng phải vượt qua thôi. Được biết nam ca sĩ từng có ý định chậm lại dành thời gian cho gia đình nhiều hơn. Việc đi hát chỉ còn là thú vui và thỏa mãn đam mê, tuy nhiên sau sự ra đi của Phi Nhung, nam ca sĩ muốn tiếp tục thực hiện những hoài bão mà Phi Nhung để lại, cống hiến lời ca tiếng hát, để đem tiếng hát của cả hai vẫn luôn đọng lại trong lòng khán giả. Ca khúc mang tựa đề Khóc Bạn Đêm Mưa được ca sĩ Mạnh Quỳnh sáng tác hát ngay tại phòng thu. Nam ca sĩ chia sẻ bài hát ra đời trong một đêm mưa, sự nghẹn ngào và nước mắt hòa với cơn mưa ở ngoài trời để đưa tiễn một người bạn ra đi mãi mãi. Mạnh Quỳnh còn nhắn gửi, Phi Nhung nghe nhé Phi Nhung ơi. Cư dân mạng không khỏi xúc động trước bài hát đặc biệt này, xót xa quá anh ơi, thôi anh hãy cố gắng vượt qua nỗi đau này, hãy sống vui vẻ, bước tiếp hết con đường nghệ thuật còn lại, giọng ca của anh và chị sẽ in sâu trong lòng của khán giả. Rất cảm động, thương lắm, từ đây không còn thấy Mạnh Quỳnh Phi Nhung hát chung nữa rồi. Bài hát rất hay và đầy cảm xúc, không thể cầm được nước mắt. Thương chúc chú Mạnh Quỳnh nhiều sức khỏe để thực hiện những hoài bão của mình, mong chú sớm vượt qua nỗi đau này. Không khóc mà nước mắt tự nhiên chảy dài, xin chia sẻ nỗi niềm cùng anh Mạnh Quỳnh, đó là cảm xúc chung của những người yêu mến Mạnh Quỳnh Phi Nhung. Mong anh cố gắng vượt qua nỗi đau. Em thương anh chị thật nhiều, từ hôm chị Nhung mất, ngày nào em cũng coi lại những video có anh chị hát chung, những lúc anh chị vui đùa cùng nhau trên sân khấu thật là vui. Em xem mà cười và hạnh phúc theo anh chị luôn. Xong lại nghĩ chị Phi Nhung không còn nữa, em lại khóc. Ngày nào cũng tìm xem anh chị rồi khóc hoài. Từ hôm anh viết bài thơ tiễn chị Phi Nhung, em đã nghĩ thế nào anh cũng viết một bài hát về chị. Nay nghe anh viết bài hát này, em không cầm nổi nước mắt. Thương chị, thương anh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích, hãy like và share. Và đừng quên bấm nút đăng ký tại đây để xem thêm nhiều video hấp dẫn hơn của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.